Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tang Thư Sinh Tử tập 5. Thế vật chất và thế tinh thần tồn tại sống sống. Đến đây, Ngài tiếp tục đưa ra một nhận định rất đáng chú ý. Bạn đừng tưởng người chết chỉ như một luồng hơi, không có hình dáng chi cả, hoặc bị thua kém lúc còn sống về một điểm nào đó. Đây là một quan niệm đã tồn tại từ rất lâu. Khi nghĩ đến người chết, nhiều người thường hình dung về một thứ gì đó mờ nhạt, mong manh, không rõ ràng, không có cá tính, không có ý thức. Như thế sự sống chỉ còn là một cái bóng nhạt nhòa sau khi rời khỏi thể xác. Nhưng Ngài lại đưa ra một cách nhìn hoàn toàn khác. Ngài cho rằng phần tinh thần của con người không phải là một thứ mơ hồ được sinh ra sau khi chết. Nó đã hiện hữu từ trước đó, ngay lúc này, ngay khi chúng ta đang ngồi đây, ngay khi chúng ta đang đọc những dòng này. Nó vẫn đang hiện diện, chỉ là chúng ta ít khi chú ý đến nó. Ngài cho rằng nhiều người đã hiểu lầm khi nghĩ rằng hai thế này xuất hiện nối tiếp nhau. Sống thì chỉ có thể vật chất, chết rồi mới có thể tinh thần. Nhưng theo cách nhìn của Ngài, cả hai luôn tồn tại đồng thời. Ngay trong khoảnh khắc hiện tại, đây là một ý tưởng rất thú vị, bởi hầu hết chúng ta đều quen sống bằng giác quan. Những gì nhìn thấy được thì cho là thật. Những gì sờ chạm được thì cho là tồn tại. Những gì cân đo được thì cho là đáng tin cậy. Nhưng nếu suy ngẫm kỹ hơn, rất nhiều thứ quan trọng nhất trong cuộc đời lại không thuộc về vật chất. Một ý nghĩ, một ký ức, một nỗi nhớ, một tình yêu, một sự tha thứ. Không ai có thể đặt chúng lên bàn cân. Không ai có thể chụp ảnh chúng. Không ai có thể độ chiều dài hay trọng lượng của chúng. Nhưng chẳng ai phủ nhận sự tồn tại của chúng. Có lẽ Ngài đang muốn người đọc bắt đầu nhìn nhận rằng đời sống không chỉ bao gồm những gì mật thường có thể thấy. Điều thú vị là Ngài không dùng một lý thuyết phức tạp để giải thích điều này. Ngài dẫn người đọc đến một trải nghiệm mà ai cũng từng trải qua. Giấc ngủ. Chẳng phải chỉ khi chết bạn mới cởi bỏ bộ áo đó đâu. Ngay khi bạn ngủ, bạn cũng đã tạm thời cởi bỏ nó để đi vần vơ trong một cõi giới khác. Có thể nhiều người sẽ không đồng ý ngay với cách diễn đạt này. Nhưng điều đáng chú ý không phải kết luận, mà là hướng quan sát mà Ngài đang đề nghị. Hãy nghĩ về một giấc mơ. Trong lúc mơ, người ta có thể đi đến những nơi chưa từng đặt chân tới. Có thể gặp lại những người đã mất. Có thể trò chuyện, có thể vui mừng, có thể sợ hãi, có thể khóc, có thể yêu thương. Tất cả đều diễn ra rất thật. Thậm chí trong khoảnh khắc đó, người nằm mơ thường không hề biết mình đang mơ. Đối với họ, thế giới ấy hoàn toàn là thực tại. Chỉ đến khi tỉnh dậy, họ mới nhận ra mình vừa trải qua một trạng thái khác. Ngài đang mọi người đọc quan sát một điều. Trong lúc nằm mơ, thân thể vật lý gần như bất động trên giường. Nhưng kinh nghiệm sống vẫn tiếp tục diễn ra. Ai là người đang trải nghiệm những hình ảnh đó? Ai là người đang cảm nhận vui buồn trong giấc mơ? Ai là người đang chứng kiến toàn bộ thế giới ấy? Đó là câu hỏi mà Ngài muốn người đọc tự mình suy ngẫm. Dưới góc nhìn của Phật Pháp, ví dụ về giấc mơ đặc biệt quan trọng. Bởi rất nhiều kinh điển sử dụng giấc mộng để mô tả bản chất của đời sống. Không phải để nói rằng mọi thứ đều giả, mà để nói rằng thực tại có nhiều tầng mực hơn những gì giác quan thông thường nhận biết. Một người đang mơ thường tin rằng thế giới trong mơ là thật, cho đến khi họ thức dậy. Cũng giống như vậy, con người thường tin rằng thế giới vật chất là toàn bộ thực tại, cho đến khi họ bắt đầu quan sát sâu hơn về chính tâm thức của mình. Đó là lý do giấc mơ xuất hiện rất nhiều trong các truyền thống tâm linh phương Đông. Nó giống như một cây cầu nối giữa thế giới hữu hình và những chiều kích tinh tế hơn của tâm thức. Dĩ nhiên, khi tỉnh dậy thì bạn lại mắc vào bộ áo thể xác đó. Hình ảnh này tiếp tục nối dài phép ẩn dụ về bộ y phục mà Ngài đã sử dụng trước đó, mỗi sáng thức dậy.
chúng ta gần như lập tức quay trở lại với danh tính quen thuộc. Tên tuổi, công việc, gia đình, vai trò xã hội, những lo lắng, những kế hoạch, những trách nhiệm. Toàn bộ câu chuyện về tôi được mắc vào trở lại. Nhưng trong suốt nhiều giờ đồng hồ trước đó, khi ngủ say, những điều ấy gần như biến mất khỏi nhận thức. Thế nhưng sự hiện hữu vẫn tiếp tục. Điều này khiến Ngài đặt ra một khả năng. Nếu mỗi đêm con người đều có thể tạm thời rời khỏi sự nhận biết thông thường về thân xác, vậy liệu cái chết có phải là một quá trình hoàn toàn xa lạ hay không? Hay nó chỉ là một trạng thái chuyển đổi sâu hơn nhiều của cùng một tiến trình? Đây chính là cây cầu mà Ngài đang âm thầm xây dựng để dẫn người đọc đến những chương sau về cõi trung ấm. Đôi khi tỉnh dậy, bạn mơ hồ nhờ mình có thấy một cái gì đó. Câu nói này tưởng chừng rất đơn giản, nhưng nếu quan sát kỹ, ai cũng từng trải nghiệm điều đó. Có những giấc mơ rất sống động. Lúc vừa tỉnh dậy, mọi thứ còn rõ ràng. Khuôn mặt, âm thanh, cảm xúc, khung cảnh. Nhưng chỉ vài phút sau, tất cả bắt đầu tan biến. Chúng ta biết mình vừa trải qua điều gì đó, nhưng không thể nhớ trọn vẹn. Ngài cho rằng bộ não vật chất đã sắp xếp lại những kinh nghiệm ấy và chúng ta gọi đó là chim bao. Dù đồng ý hay không với cách giải thích này, có một điều không thể phủ nhận. Trải nghiệm của con người lớn hơn rất nhiều so với những gì họ có thể ghi nhớ, và nhận thức của con người lớn hơn rất nhiều so với những gì họ có thể diễn đạt bằng ngôn ngữ. Nếu nhìn toàn bộ chương này như một chính thể, có thể thấy Ngài đang từng bước tháo gỡ một niềm tin rất sâu trong tâm thức con người. Đó là niềm tin rằng con người chỉ là thân xác. Nếu con người chỉ là thân xác, thì cái chết đương nhiên là dấu chấm hết. Nhưng nếu thân xác chỉ là một lớp áo, nếu còn một chiều kích khác của sự sống đang hiện hữu, nếu nhận thức không hoàn toàn đồng nhất với vật chất, thì toàn bộ câu chuyện về cái chết sẽ phải được nhìn lại từ đầu. Đó chính là lý do chương này xuất hiện trước khi Ngài nói về hành trình sau khi chết. Bởi muốn hiểu điều gì xảy ra khi chiếc áo được cởi bỏ, trước hết phải hiểu rằng người mặc chiếc áo ấy là ai. Và đó vẫn là câu hỏi quan trọng nhất mà Ngài đang đặt ra cho người đọc. Đoạn này là chiếc cầu nối rất quan trọng. Chương tiếp theo trong mạch tư tưởng của Ngài sẽ bắt đầu chuyển từ câu hỏi con người là gì sang điều gì thực sự xảy ra khi chiếc áo được cởi bỏ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.